Alo, chào mừng các bạn đến với kênh Kiến Thức. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách xóa nhân vật ở trong một bức ảnh. Thì rất là đơn giản bằng phần mềm Photoshop. Thì đầu tiên các bạn mở Photoshop lên cho mình. Mở Photoshop lên cho mình nha. Thì đầu tiên các bạn mở Photoshop lên cho mình. Thì các bạn đợi xíu nó đang khởi động. Tại máy mình đang quay màn hình nên là nó load thì mới lâu nha các bạn. Đó. Và đây chính là giao diện của phần mềm Photoshop CS6 này các bạn. Thì đầu tiên các bạn vào file cho mình, chọn open. Các bạn chọn một cái bức ảnh nào, cái bức ảnh mà các bạn muốn làm. Đây ví dụ như tôi sẽ chọn một cái bức ảnh, ví dụ ảnh này đi, tôi sẽ lấy ảnh cô gái này đi. Đó. Giờ cái ảnh cô dâu như là chờ chú rể, bây giờ tôi muốn xóa mất đi cái anh chú rể này, chỉ còn lại mình cô dâu thôi. Thì để xóa mất đi anh chú rể này, chúng ta làm như sau. Thì đầu tiên các bạn nhìn vào biểu tượng bên trái của thanh công cụ Photoshop, các bạn chọn vào cái biểu tượng mà có hình người ta nè, công cụ mà Lantern Tool nha. Các bạn kích chuột trái chọn nó cho mình. Đây là những cái thuộc tính của công cụ Lantern Tool nha các bạn. Đây là kích thước nè, màu nè, sáng màu tối nè. Đó, các bạn thì tùy chỉnh nha. Rồi tôi thấy ok đó, bây giờ tôi bắt đầu tôi sẽ xóa đây. Thì để xóa anh này các bạn bấm nút Alt bằng phím cho mình, để các bạn chọn cái màu là giống như cái màu bức tường này để xóa đi cái anh này. Thì anh này anh mất đi thì mình sẽ thay thế cho cái màu là màu bức tường, chứ các bạn chọn màu khác như màu đỏ, màu vàng gì đó thì các bạn xóa anh này thì nó sẽ để lại cái màu trên tường này không đẹp nha các bạn. Thì để xóa nó các bạn phải chỉnh cái tông màu nào đó, các bạn xóa cho nó phù hợp. Ví dụ như anh này tôi muốn xóa ảnh thì muốn xóa anh chú rể này đi thì tôi phải tìm một cái tông màu nào đó cho nó phù hợp với cái bức tường này nha. Giờ tôi sẽ nhấn phím Alt cho nó chọn bức tường này, thì tôi chọn màu trắng đi, rồi tôi vẽ nè. Đó, thì cái màu trắng nó sẽ giống cái màu bức tường nên tôi xóa nó dễ nha các bạn. Đó, đây cũng vậy luôn. Này các bạn chỉ có nhấp nè, các bạn mà nhấn giữa chuột là nó lem, sửa lại lâu lắm nha các bạn. Đó, đây tôi sẽ làm từ từ, các bạn làm chậm thì nó đẹp, mà làm nhanh thì nó không được đẹp lý thôi. Đó, anh em gì luôn, tôi sẽ xóa như cái màu này. Đó. Như thế này đi. Tiếp theo là cái đôi giày của anh này, thì anh đứng ở dưới cái nền nhà, cho nên tôi tìm cái màu nào đó cho nó trùng cái nền nhà để xóa cái đôi giày này các bạn. Thì nhấn phím Alt để chọn cái màu dưới đây, thì xóa để cái giày anh. Đó, rồi tương đối gì đâu ok rồi. Trên này cũng vậy luôn, để xóa ảnh cho trùng với bức tường các bạn. Trên này cũng vậy luôn. Rồi tiếp tục tới cái viền của cái màu tường tôi sẽ chọn luôn. Đây cũng vậy luôn. Đây cũng vậy luôn. Đó. Đó. Đây cũng vậy luôn. Này tôi làm hơi nhanh cho nên nó được đẹp nha các bạn. Còn nếu muốn đẹp thì làm chậm tỉ mỉ thì nó đẹp nha. Đây tôi hướng dẫn làm chủ yếu là sơ qua cho anh em nắm thôi, biết được cái thủ thuật của phần mềm thôi. Đây cũng vậy. Đó. Này là cái bóng nè, cái bóng của cô gái nè, nó có màu đen này các bạn. Các bạn hãy chỉnh cái gọi nó nhỏ lại xíu nè. Đó. Cái màu đây tôi sẽ chỉnh cho nó
tạm thời nó như thế này các bạn. Bự một chút này. Này không gì luôn. Đó. Cái này không gì luôn nha các bạn. Đó. Cho tông màu ở đây. Nha. Nó lộn gì rồi các bạn. Các bạn hãy quay lại nè. Đó. Quay lại với cái chiếc theo này. Đó. Để tùy chọn nha. Cái này nhỏ một chút. Đó. Đó. Rồi nó đen quá hết các bạn. Cho nó đẹp một chút. Mình chịu khó sửa nha. Đây là toàn bộ cái quy trình mà xóa ảnh này các bạn. Xóa nhân vật ra khỏi bức ảnh này. Chịu khó làm cho nó kỹ cho nó đẹp đẹp chứ các bạn. Rồi tạm thời là cái anh này tạm thời đã biến mất rồi đó. Các bạn cũng có thể là thêm nhân vật khác vào cũng được. Rồi thì tạm thời là cách này là tôi đã hướng dẫn các bạn cách mà nó xóa nhân vật đi khỏi bức ảnh rồi đó. Vì cái này tôi thấy cũng tầm khoảng 80% chưa được 100% lắm, tôi còn chỉnh cái màu nó đẹp đẹp một chút nữa. Thì cái này các bạn chỉnh tại sao nhé. Này, tôi hướng dẫn nên là tôi sẽ thế này thôi. Đây là cái quy trình mà xóa nhân vật ra khỏi bức ảnh. Rồi tiếp theo là các bạn có thể thêm nhân vật vào bức ảnh cũng vẫn được. Ở đây tôi sẽ thêm, để tôi lưu cái file lại. Các bạn lưu lại hình cái định dạng là đây là ảnh cô gái nha, ảnh cô gái. Rồi GPS luôn, được lưu desktop luôn. Các bạn nhớ lưu định dạng JPG cho mình nha, save lại, kéo hết luôn. Ok rồi. Tiếp theo là các bạn muốn thêm một cái bức ảnh nào đó trong chèn bức ảnh mới vào trong này thì các bạn vào file này cho mình, các bạn vào file open, các bạn chọn một cái bức ảnh nào mà các bạn muốn thay vào. Thì ở đây tôi sẽ chuẩn bị một bức ảnh, ví dụ tôi lấy bức này đi, tôi lấy bức này đi. Thì cái ảnh này nó hơi tối quá, tôi cho nó sáng tí xíu, tôi vào email, tôi vào achievement layer, tôi sẽ chọn lấy đi, tôi sẽ kéo cho nó sáng tí xíu, cái độ tương phản cho nó nét nét chút, rồi thôi ok. Sau đó tôi sẽ kéo nó ngược trái, kéo qua đây. Đó, thì tôi bấm Ctrl T thu nhỏ lại nha, rồi để qua đây. Rồi enter cái. Ở đây là một bức ảnh mà tôi vừa thêm nhân vật vào. Đây là cách thêm nhân vật vào bức ảnh. Đó là video của mình đã đến đây đã kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình nha. Thì các bạn thấy video này hay hữu ích thì hãy like và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Đây là cái đây bức ảnh của mình mới xóa đây. Còn bức ảnh gốc của người ta là ảnh này đây các bạn. Sẽ mở ra cho các bạn xem nha. Đây là ảnh gốc của người ta nè. Đó, ảnh gốc của người ta đây các bạn. Đây là ảnh tôi vừa xóa xong. Đó. Đây là mình đã hướng dẫn các bạn cách đã xóa nhân vật và trong bức ảnh rồi các bạn. Rồi các bạn thấy video này hay hữu ích thì hãy like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé.
Rồi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn.